Mớ nội dung thô này. Vài phút sau, thành một dàn ý slide thuyết phục, rồi cả một bộ slide đẹp để mang đi trình. Không cần mở PowerPoint. Cách làm ngay sau đây. Cuối tháng sếp nhắn, chuẩn bị bộ slide đề xuất campaign, mai trình khách. Nội dung thì bạn có đủ cả. Mục tiêu, ngân sách, ý tưởng nằm rải rác trong mấy dòng ghi chú. Nhưng từ đống nội dung đó đến một bộ slide gọn gàng, thuyết phục là cả một buổi tối ngồi căn chữ, chọn bố cục, kéo từng cái ô. Mấy tập trước, Claude biến ghi chú thành báo cáo, biến bảng số thành biểu đồ. Tập này, ta khép lại bộ ba đó. Bạn đưa nội dung thô cho Claude, nó dựng cho bạn một dàn ý slide thuyết phục, rồi cả một bộ slide đẹp để mang đi trình. Mà bạn không phải mở PowerPoint lên cắm chữ một phút nào. Đây là 3 việc Claude sẽ làm cho bạn hôm nay. 1. Bạn đưa nội dung thô, nó biến thành một dàn ý slide, 8 đến 10 slide, mỗi slide có tiêu đề, vài ý chính và cả ghi chú gợi ý bạn sẽ nói gì khi đứng trình bày. 2. Từ dàn ý đó, nó dựng luôn một bộ slide đẹp, nhiều trang, có bố cục đàng hoàng để bạn xem ngay được hình hài bài thuyết trình. 3. Bạn nhờ nó viết lại một slide cho xúc tích, lưu dàn ý thành một file Google Doc, rồi cất cách làm thành một project để lần sau dùng lại. Và như mọi tập, Claude chỉ đọc nội dung của bạn thôi. Muốn tạo hay lưu file, nó đều phải xin phép. Nội dung và quyết định cuối vẫn là của bạn. Cần gì để làm theo? Tin vui là gần như miễn phí. Công cụ trình chiếu, Google Slides hay PowerPoint bản online đều dùng miễn phí. Còn phần lõi là biến nội dung thành dàn ý slide thì ngay cả bản miễn phí của Claude hay ChatGPT cũng làm được. Bạn dán nội dung vào khung chat, nó lập dàn ý và mô tả từng slide cho bạn. Còn nếu muốn đính kèm thẳng cả file nội dung và muốn bộ slide đẹp hiện ra ngay trong màn hình để xem liền thì cần gói trả phí 20 đô một tháng, khoảng 500.000 đồng. Claude Pro hoặc ChatGPT bản Plus. Cả hai thanh toán được qua App Store hay Google Play bằng thẻ ngân hàng trong nước, khỏi cần thẻ quốc tế. Trước khi để Claude đựng vào Google Drive để lưu file, nói nhanh về an toàn. Tập này cũng là ví dụ rõ. Bấm ảnh đại diện, vào phần Connectors, chọn Google Drive. Ở mục Tool Permissions, Claude liệt kê rõ từng việc nó được phép làm. Để ý nhé, nhóm việc chỉ đọc, tìm file, đọc nội dung, xem thông tin để Always Allow, cho phép sẵn, cho nhanh. Nhưng nhóm việc khị, tạo file mới, sao chép file, Claude để mặc định là Needs Approval, phải hỏi bạn duyệt mỗi lần. Cả tập này gói trong 2 dòng đó. Đọc nội dung để lập dàn ý thì máy tự lo, chạy ngay. Nhưng lát nữa, khi Claude muốn lưu dàn ý thành một file mới trong Drive, bạn sẽ thấy nó phải xin phép. Nó dựng nháp cho bạn, chứ không tự ý ghi vào Drive của bạn. Giờ vào việc chính. Đây là nội dung thô mình có. Một mớ ghi chú cho đề xuất campaign tháng 7 của khách An Phú. Bối cảnh, mục tiêu, ngân sách, 3 kênh, mỗi thứ một đoạn, chưa ra hình hài gì cả. Mình lưu mớ ghi chú đó vào Drive, rồi mở Claude, chỉ nó tới đúng bản nháp ấy và nhờ đọc giúp tôi, rồi biến thành dàn ý slide thuyết phục. Mỗi slide ghi rõ tiêu đề, ý chính và ghi chú người nói, trình bày thẳng trong khung chat. Claude đọc bản nháp, không hỏi gì vì đọc là việc đã Always Allow. Vài giây là xong. Và đây, cả một dàn ý mạch lạc. Slide 1, tiêu đề mở đầu. Slide 2, bối cảnh, An Phú ra mắt dòng sản phẩm mới. Kéo xuống là mục tiêu, tiếp cận 2 triệu người, 1.000 lượt đăng ký dùng thử. Rồi đối tượng, thông điệp chính, thử mới, sống chất. 3 kênh, TikTok, Facebook, PR với tỷ trọng rõ ràng, timeline 4 tuần, ngân sách 150 triệu. Để ý phần hay nhất, dưới mỗi slide là dòng ghi chú người nói, gợi ý bạn sẽ nói gì khi đứng trình bày slide đó. Cái mà bình thường bạn phải tự nghĩ, giờ có sẵn để chỉnh. Một mớ ghi chú rời rạc thành một mạch kể có đầu có cuối. Có dàn ý rồi, nhưng dàn ý vẫn là chữ. Cái mình muốn mang đi trình là slide, nên mình gõ tiếp. Từ đúng dàn ý đó, dựng cho tôi một bộ slide đẹp, nhiều trang, mỗi slide một trang có bố cục, mỗi slide chỉ một ý chính. Claude dựng, và đây là bộ slide thật, hiện ngay trong khung chat. Slide tiêu đề mở đầu, rồi từng trang bối cảnh, mục tiêu, thông điệp, ngân sách. Mỗi trang có tiêu đề lớn, vài gạch đầu dòng thưa thoáng, điểm nhấn bằng màu. Không phải mấy dòng chữ liệt kê, mà là những trang slide nhìn vào là trình được. Nói rõ một điều cho thật, để bạn khỏi nhầm. Bộ slide này là bản dựng ngay trong màn hình chat của Claude. Nó chưa nằm trong Google Slides của bạn. Muốn đưa lên Google Slides hay PowerPoint, bạn chép nội dung từng slide sang. Chuyện đó miễn phí, ai cũng làm được.
Cái Claude tiết kiệm cho bạn là phần khó nhất, nghĩ ra bố cục và chữ nghĩa cho từng trang. Còn vài việc nhỏ cho gọn. Thứ nhất, slide mục tiêu hơi nhiều chữ. Mình nhờ viết lại cho xúc tích, mỗi dòng một con số. Claude rút lại còn 4 dòng, sạch sẽ. Thứ hai, mình muốn giữ cái dàn ý lại để chỉnh sau, nên nhờ Claude lưu nó thành một file Google Docs trong Drive. Và đây, đúng cái cổng an toàn lúc nãy. Lưu file là việc khị, nên Claude phải qua bước xin phép rồi mới tạo. Xong, mình mở file ra trong Google Docs, dàn ý nằm gọn gàng, có tiêu đề, có mục, sửa tiếp lúc nào cũng được. Thứ ba, để lần sau khỏi làm lại từ đầu, mình lưu cách làm thành một project tên trợ lý slide. Từ đó, mỗi lần chỉ cần thả một nội dung thô vào, Claude tự lập dàn ý, dựng slide và luôn giữ mỗi slide một ý. Cả bộ câu lệnh mình để trong phần mô tả. Vài mẹo để bộ slide ra đúng ý và đỡ phải sửa. Thứ nhất, mỗi slide chỉ một ý. Dặn Claude đừng nhồi chữ, mỗi slide một thông điệp. Slide là để người ta nhìn bạn nói, không phải ngồi đọc bảng chữ. Thứ hai, xin nó viết ghi chú người nói cho từng slide. Bạn cầm theo khi đứng trình bày, đỡ run, đỡ quên ý. Thứ ba, nói rõ bạn trình cho ai và trong bao lâu. 5 phút cho sếp, khác 15 phút cho khách. Claude sẽ cắt gọt số slide và độ chi tiết cho hợp. Và xin thêm gợi ý hình ảnh hay biểu đồ trong mỗi slide để bạn biết chỗ nào nên có minh họa. 3 điều cần nhớ để dùng cho vừa nhanh vừa chắc. 1. Claude cho bạn cái dàn ý, cái khung. Nhưng nội dung, con số, thông điệp là của bạn. Hãy đọc lại và chỉnh cho đúng giọng công ty mình, đừng bê nguyên đi chỉnh. 2. Đừng để slide quá nhiều chữ. Cám dỗ lớn nhất là nhồi hết ý vào một trang. Một ý mỗi slide, phần còn lại để bạn nói, để người nghe nhìn bạn. 3. Và quan trọng nhất, đối chiếu lại số liệu. Ngân sách, KPI, ngày tháng trên slide phải khớp với bản doc của bạn. Claude dựng nhanh, nhưng người đứng trước khách chịu trách nhiệm vẫn là bạn. Kiểm tra trước khi trình. Vậy là từ một mớ nội dung thô, bạn có ngay một dàn ý mạch lạc và một bộ slide để mang đi trình, mà không ngồi căm chữ buổi tối nào, và vẫn toàn quyền vì người chỉnh câu chữ cuối cùng luôn là bạn. 3 câu lệnh và mẫu project mình để hết trong phần mô tả, copy là dùng được ngay cho nội dung của bạn. Tuần sau, mình đi tiếp một bước nữa, đưa cho Claude một chủ đề hay một câu hỏi để nó tự đi tìm thông tin, tổng hợp lại, rồi viết thành một bản tóm tắt gọn gàng cho bạn đọc nhanh, từ trình bày đến tự tìm hiểu. Nếu tập này hữu ích, để lại bình luận xem bạn hay phải làm loại slide nào nhất. Mình sẽ làm một mẫu riêng cho nó. Cảm ơn các bạn đã xem, hẹn gặp lại tuần sau.